Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mời tất cả mọi người cùng gia đình Đưa Nguyễn đi tham quan chùa Phật Cô Đơn nha mọi người. Nhân dịp lễ Phật đản năm 2022, Phật lịch năm 2566 thì mình cùng gia đình đi tham quan chùa Phật Cô Đơn. Sẵn mình quay lại cái hành trình này và cái không gian chùa cho mọi người cùng xem nha. Thì mọi người đi vào cái đường Lê Đình Chi, sau đó là mình sẽ thấy cái bảng chùa Phật Cô Đơn và mình quẹo vào cái đường đó nha. Đây là cái con đường dẫn tới chùa Phật Cô Đơn. Con đường này được làm băng qua rừng tràm đó mọi người, cho nên đi mình sẽ cảm thấy rất là mát mẻ, không khí rất là dễ chịu. Từ thành phố mà mình đi về đây thì mình thấy cái không khí nó dịu hẳn luôn nha mọi người. Sau khi qua một cái bảng chỉ dẫn thứ nhất, mình sẽ sắp tới một cái bảng chỉ dẫn thứ hai, đó chính là chùa Thanh Tâm. Chùa Thanh Tâm hay còn gọi là chùa Phật Cô Đơn nha mọi người. Mình tới đây thì mình cứ hỏi người dân địa phương, họ sẽ chỉ cho mình. Hiện tại thì chùa sẽ có 2 cổng đi, và cái cổng hiện tại mình đang đi sẽ là cổng chính nha mọi người. Còn nếu mà mọi người đi qua khỏi cái bảng hướng dẫn này, đi ra phía sau nữa tới nữa thì sẽ là cổng phụ. Thì cái cổng chính này thì cũng rất là rộng nha. Mình cứ đi thẳng hết cái bờ tường của chùa thì mình sẽ thấy cái cổng chùa. Ở trong chùa là có giữ xe miễn phí luôn, cho nên là mọi người nếu mà tới đây theo đoàn hay đi xe ô tô, xe máy gì, mình cũng có thể là đi vào cổng này luôn nha mọi người. Ở trong chùa có khuôn viên giữ xe rất là rộng luôn, rất là thoải mái cho mọi người tới đây tham quan giữ xe nha, không cần phải gửi xe ở ngoài đầu đường đâu. Đây là mình đã đi vào trong khuôn viên chùa rồi nha mọi người. Chùa có khuôn viên rất là rộng nhưng mà rất là đẹp, rất là sạch sẽ. Ở đây là chùa của Chư Ni cho nên là mình sẽ thấy cái sự gọn gàng, sạch sẽ ha, rất là đẹp, rất là tươm tất luôn. Ở đây đặc biệt rất là nhiều, trồng rất là nhiều lan đó mọi người. Không biết là có phải do là mọi người thích cái ý nghĩa hoa lan không, nhưng mà mình thấy phần lớn những cái chùa có khuôn viên rộng thường là trồng lan, bởi vì hoa lan có rất là nhiều ý nghĩa hay. Thì hoa lan thì mình thấy ý nghĩa của hoa lan là nó có một cái thể hiện về cái vẻ đẹp, về sự quyến rũ nè, về sự tinh tế, sang trọng, quý phái, cũng là một cái sự dịu dàng, lịch lãm. Ngoài ra thì nó cũng là thể hiện cái vẻ đẹp của trí tuệ, của sự thanh cao, của sự tinh khiết, hoặc là sự mạnh mẽ, quyết đoán. Ngoài ra thì nó cũng là biểu trưng cho sự chung thủy, sự son sắc, lòng biết ơn. Hoa lan còn biểu tượng cho sự sinh sôi nảy nở và phát triển tính bền vững. Ngoài cái ý nghĩa rất là hay, rất là cao quý của hoa lan thì cái hoa lan cũng có rất là nhiều loại, nhiều chủng loại, màu sắc. Cho nên là khi mà mình tới tất cả những cái chùa mà có khuôn viên rộng, có vườn hoa, có sân vườn thì mình thấy hầu như là đều là trồng hoa lan rất là nhiều đó mọi người. Thì mà được một cái nữa là hoa lan cũng lâu tàn á, cho nên là thường cũng được dân cúng Phật, cũng hay được để dân cúng Phật. Thì chùa Phật Cô Đơn còn có tên gọi quen thuộc mà người dân địa phương hay Phật tử dùng để gọi, đó là chùa Bát Bủ Phật Đài hay là chùa Thanh Tâm. Hiện tại thì cái tên chùa Thanh Tâm được sử dụng nhiều hơn ha. Thì chùa Thanh Tâm bắt đầu được kiến tạo từ năm 1955, được hoàn thành vào năm 1956. Bát Bủ Phật Đài thì được tôn tạo sau đó. Cái tên chùa Phật Cô Đơn được mọi người đặt là trải qua những năm tháng trong chiến tranh với sự tàn phá của bom đạn, thì chùa Thanh Tâm cũng bị thiêu rụi. Nhưng lạ lùng là Đức Kim Thân Đức Phật vẫn lộ thiên, sừng sững tự tại. Dân di tản ở nơi đây không một bóng người, chỉ duy nhất Đức Phật vẫn ở đó an nhiên. Có lẽ do vậy mà Bát Bủ Phật Đài được người dân, các đoàn thanh niên xung phong đến đây lao động công ích vào năm 1976 truyền miệng cho là chùa Phật Cô Đơn, có nghĩa là Đức Phật một mình giữa đồng không hoang vắng. Tên gọi dân gian này lan tỏa và đi vào lòng người từ đó. Sau khi hòa bình lập lại thì đất nước thống nhất,
với những ứng hiện màu nhiệm, dần dần Bất Bửu Phật Đài trở thành nơi mà người dân không chỉ tại thành phố mà cả các tỉnh lân cận đến lễ bái cầu nguyện, mỗi ngày một đông hơn. Đây là khuôn viên phía đi cổng sau nha mọi người. Nếu mà mình đi cổng sau chùa Thanh Tâm hay là chùa Phật Cô Đơn thì mình sẽ thấy cái khu vườn tượng Phật này mọi người. Mình kêu là khu vườn tượng Phật luôn mọi người, bởi vì ở đây là giống như là cái hồi xưa lúc trước mình đi thì đây chính là cái khuôn viên chính của chùa Phật Cô Đơn, nhưng bây giờ là đã được trùng tu, đã được xây dựng lại. Thì cái khu này thì là nằm ở phía sau, phía cổng sau. Đây là ở phía sau này thì sẽ có rất là nhiều tượng Phật A Di Đà ở trên hai bức tường ha mọi người. Mỗi bên là 20 vị, 20 tượng. Rồi ở phía giữa là sẽ là tượng của Đức Bổn Sư. Ở phía sau cũng có một cái hồ sen cũng rất là đẹp nha mọi người. Hai bên tượng Đức Bổn Sư thì sẽ là hai tượng của hai vị hộ pháp. Phía sau hồ sen là một cái tháp thờ, phía trên thì có tượng Di Đà mọi người. Ở phía trong thì cũng có thờ bộ Ba Tam Thánh. Ở đây thì rất là mát mẻ luôn, có rất là nhiều cây cối cho nên không khí ở đây, không gian ở đây thì rất là mát. Nếu mà mọi người đi từ cổng sau á, thì mọi người sẽ tham quan cái khu vườn Phật A Di Đà trước nha. Rồi đặc biệt là ở phía sau nữa, nếu mà cái đường đi phía sau thì mọi người sẽ thấy có rất là nhiều quán ăn chay luôn. Dọc theo lối đi thì được trồng rất là nhiều hoa mọi người, hoa với cây kiểng rất là nhiều luôn. Nhìn cái khu vườn, cái khuôn viên ở đây rất là đẹp, rất là sạch, rất là đẹp luôn. Quý sư cô ở đây dọn dẹp rất là sạch sẽ ha. Mọi người tham quan thì do là ngày hôm nay là cũng chưa tới ngày lễ Phật đản, cho nên là mình thấy mọi người Phật tử đi tham quan chùa cũng lác đác thôi mọi người, cũng không có đông đúc. Mình chưa đi trúng ngày lễ chính á, cho nên là mình cũng chưa thấy cái sự đông đúc ha. Còn do mình đi ngày này là cũng chưa có tới, còn khoảng 4 ngày nữa mới tới ngày lễ Phật đản, cho nên là vẫn còn không gian thì vẫn còn rất là thanh tịnh, mọi người vẫn rất là yên ắng ha, vẫn rất là mát mẻ, rất là dễ chịu, rất là vắng nha. Đây là đi ra tới cổng sau rồi đó mọi người. Cổng sau cũng có một cái bảng để chùa Thanh Tâm luôn. Do là lần đầu mình đi, mình chưa có đi cái cổng sau á, mình đi vô cổng trước nên mình tưởng đâu ra đằng sau còn có cái lối tham quan nên mình đi ra đằng sau. Nhưng mà mình đi ra đằng sau thì mình mới biết là đằng sau cũng là một cái cổng đi vô. Tại vì mình ở đằng trước mình đi ra thì mình thấy mọi người ở đằng sau đi vô quá chừng luôn, mình tưởng đâu là mọi người đi tham quan ở đằng sau rồi đi ra đi về, nhưng mà thực ra là khi mình đi ra tới nơi thì mình mới phát hiện ra là ở đây lại là cái cổng vô, và những cái người mà Phật tử hồi nãy giờ mình thấy đi vô đó chính là họ mới tới chùa mọi người. Họ mới tới chùa và họ đang đi từ cổng vào, chứ không phải là họ tham quan xong họ đi ra giống như là mình nghĩ. Ở đây là cái lối mà đi trong vườn hoa luôn mọi người. Vườn hoa thì cũng mới được trồng thôi cho nên cũng chưa có được xanh mướt.
Đi theo cái lối này thì thấy có hướng dẫn là cửa hàng văn hóa phẩm Phật giáo mọi người, nhưng mà hiện tại thì vẫn chưa có làm xong á, cho nên là mới chỉ có bản hướng dẫn thôi nha mọi người, chứ chưa có cửa hàng bán văn hóa phẩm Phật giáo. Ở trên chóp của mái chùa này mình thấy có cái hình, thấy lạ lạ lắm mọi người. Cái hình này là hình mặt của cái ông này là vị gì mình không biết luôn mọi người, nhưng mà nhìn thấy nó là lạ. Mọi người có đi thì mọi người để ý thử nha. Nhìn rất là cao luôn. Phía sau hàng rào là khu vực nội viện nha mọi người, cho nên là Phật tử sẽ không được đi vào bên trong khu nội viện. Khu nội viện là dành cho quý chư tăng chư ni là tu học, cho nên là Phật tử ở ngoài chỉ tham quan cái khuôn viên bên ngoài thôi, chứ không được vào cái khuôn viên bên trong nội viện. Còn phía trước này là phía trước chánh điện. Khi mình đi vào cổng chính là mình sẽ thấy ha mọi người, đây là tượng Đức Bổn Sư nằm lộ thiên ở ngoài luôn. Bình thường những cái chùa khác thì mình sẽ hay thấy là ở trong chánh điện thì sẽ có tượng Đức Bổn Sư, nhưng đây là chùa Phật cô đơn, và cái điểm nổi tiếng nổi bật ở đây cũng chính là tượng Phật ngồi ở ngoài lộ thiên. Cho nên khi mình bước vào bên trong khuôn viên chùa, đối diện với cổng chính là mình sẽ thấy ngay là tượng Phật Bổn Sư ha, tượng Đức Bổn Sư lộ thiên. Còn phía trước cổng nữa cũng là có tượng Đức Quan Thế Âm Bồ Tát mọi người, tượng cũng rất là lớn nha. Hiện tại thì cũng có rất là nhiều quý Phật tử tới tham quan chùa và đợi mở cửa chánh điện để mà mình được vào bên trong mình lễ Phật á. Thường là mình cũng quên hỏi chính xác là mấy giờ là cửa chánh điện sẽ mở cửa chánh điện á mọi người. Do là mình đi giấc này là cũng giữa trưa tới 1-2 giờ, thành ra là chánh điện chưa có mở cửa. Còn những vị mà đi giờ này thì cũng chưa có được vào trong chánh điện lễ Phật. Mình chỉ lễ Phật bên ngoài và mình tham quan cái khuôn viên bên ngoài thôi mọi người. Còn nếu mà vị nào muốn lễ Phật và tham quan chánh điện thì mình sẽ đợi tới tầm chiều tối ha mọi người. Hình như mình nhớ không lầm là 6 giờ chiều hay sao á. Nếu có sai thì mọi người bỏ qua cho mình nha, tại mình cũng quên hỏi chính xác. Do đợt trước mình cũng có đi một lần nhưng mà mình cũng không có vào được trong chánh điện, do là mình cũng phải đi về trước á, cho nên là mình cũng chưa vào trong chánh điện luôn. Cảm ơn mọi người đã xem video nha. Nếu mọi người thấy thích video thì hãy cho Dương Nguyễn Family một like và một lượt subscribe, đăng ký kênh để theo dõi những video mới nhất của Dương Nguyễn Family nha. Cảm ơn tất cả mọi người. Quên nữa, cái đây là cây sa la đó mọi người. Cây sa la này không biết sao mà lại toàn là lá non, nhìn rất là đẹp mắt luôn, rất là lạ luôn. Bye bye tất cả mọi người.